Love House, ngôi nhà chung lại tiếp tục chào đón 8 gương mặt mới năng động, trẻ trung với nhiều màu sắc cá tính khác nhau. Các thành viên sẽ cùng nhau chung sống, cùng nhau trải nghiệm để tìm kiếm một nửa phù hợp của mình. Nguyễn Đăng Khoa, 24 tuổi, nghề nghiệp diễn viên, dù đã trải qua 3 mối tình nhưng hiện anh chàng vẫn độc thân. Huỳnh Kim Bảo Nhi, 21 tuổi, một cô nàng năng động và cũng khá mơ mộng, đến nhà chung với hy vọng tìm được chàng bạch mã hoàng tử mà mình mơ ước. Trần Văn Nhật, 24 tuổi, nhân viên marketing, mong muốn tìm một nửa lý tưởng để có thể lập gia đình. Nguyễn Thị Phượng My, 24 tuổi, Á khôi Miss Áo Dài 2016, một cô nàng khá độc lập và có chính kiến. Liên Bỉnh Phát, 27 tuổi, MC, diễn viên và người mẫu ảnh duyên dáng, nhưng vẫn chưa có duyên với tình yêu. Song Ngư Phạm Chi, 24 tuổi, là một diễn viên khá quen thuộc với khán giả màn ảnh nhỏ, tài năng, xinh đẹp nhưng đường tình duyên khá lận đận. Trần Duy Đức, 25 tuổi, PT, huấn luyện viên cá nhân, người mẫu tự do, đẹp trai, quyến rũ nhưng khá là khó tính. Nguyễn Phong Linh, biên tập viên, cô MC có chất giọng truyền cảm này chưa có một mối tình vắt vai nào trong suốt 24 năm qua. Em đang muốn đáp trả lời tình cảm của anh Phát thì anh Phát lại nói là anh không muốn nữa. Chị với Nhi hôn nhau, cảm xúc của em như thế nào? Cảm xúc hay sốc? Nhật dễ thương, muốn gặp Nhật. Khoa dường như có chút chú ý với Linh, Đức cũng đang hướng về Linh. Nhật và My sau bao ngày e ngại đã có cuộc hẹn đầu tiên và có vẻ họ đang hướng về nhau. Phát tuyên bố dừng tình cảm với Nhi, nhưng khi Nhi gặp chuyện buồn không muốn trở về, anh là người đi đón bé út về. Điều gì đã khiến cho Nhi buồn đến mức không muốn quay lại ngôi nhà chung? Mời các bạn cùng theo dõi. Trải qua một ngày có nhiều sự kiện cùng nhau với những điều còn băn khoăn chưa tỏ, vậy nên đêm nay trò chơi thật và thách đã diễn ra. Giờ Nhi, hỏi hay là thử thách? Hỏi. Hôm nay em có vấn đề gì? Em bị buồn ngủ cho nên ngủ nhà 7 tiếng đồng hồ. Em quay qua đây em nhìn cái mặt của anh có Quay tin qua. Thì đó là sự thật mà. Ok, mình không được phán xét cái lời câu trả lời, Đúng rồi. mình chỉ hỏi Đi thôi. hỏi thôi, ok. My hôm qua giờ là cô bé. Một chữ một. À, đây nè, tôi hỏi bà nha. Hôm nay á, thì theo như tôi nghe bà kể, Nhật có hẹn với bà. Mà không hiểu sao cuộc đời đẩy đưa, bà hiểu không? Cuộc đời đẩy đưa tôi với Nhật lại đi chơi với nhau và bị thất hẹn với bà. Thì bà cảm thấy sao? Em thấy buồn. Những câu trả lời nó như là quăng một cái bịch nước đá vào mặt là đúng thiệt. Buồn. Đâu có hỏi lý do đâu, bà đâu hỏi lý do đâu. Thì thấy cảm giác là như thế nào thôi. Rồi. Chi nữa? Bây giờ anh thấy bé Nhi nè, lúc nãy thì dù mà em ở nhà em ngủ đúng không? Đúng không? Thì tâm lý nó lúc nãy em nói là em mệt mỏi, em muốn ngày mai qua đây ngủ. Ngày mai qua đây với lại mọi người. Nhưng mà khi mà bây giờ em qua đây rồi thì em thấy là có đúng đắn không? Không. Tại sao không đúng? Tại vì mình thấy không muốn gặp một người đó mà cứ phải gặp thì nó hơi khó chịu. Hồi sáng giờ á, Bi đi chơi với lại My á. Thì Bi thấy cảm xúc như thế nào? Vui. Có thể chia sẻ chi tiết hơn. Hồi nãy sao không hỏi luôn, bây giờ người ta trả lời xong rồi mới hỏi. Trả lời giờ tôi trả lời lại ha. Tối nay tối thiệt một. Thì vui. Thì mình muốn hỏi Bi cảm xúc của Bi như thế nào, để mình muốn biết được Bi có đang để ý My hay không. Theo cái cách trả lời của Bi thì mình nghĩ là không. Tất cả đều chọn trả lời thật, chỉ có một người tìm cách tránh né. Hỏi bé Nhi là cái người mà em không muốn gặp đó là ai? Xuất sắc. Trong nhà này. Đúng. Trả lời đi. Anh Thách em nói được cái người đó. Cái người mà làm cho em hôm nay phải vắng mặt. Và cái thách là phải làm đó. Đó. Ban đầu thì thích anh Nhật, xong sau đó lại được anh Phát chủ động. Rồi bây giờ bị anh Phát cự tuyệt. Rồi sau đó thì lại
giống như là không còn cái can đảm để nhìn lên Nhật nữa. Và cái người đó là Nhật. Đó. Rồi ok sao? Rồi sao? Nó gật một cái rụp luôn chứ không có nhẹ nhàng. Đã đến lúc cho những tình cảm còn chưa nói, những điều cần gửi gắm được nói ra. Luật của trò chơi viết thư giấu tên rất đơn giản. Mỗi người sẽ viết một lá thư mà không đề tên người gửi đến cho một thành viên khác trong ngôi nhà chung. Đây ghi đích danh tên luôn. Ngư hoàn toàn không sợ việc mọi người đọc được điều này, hay nói đúng hơn là Ngư muốn thông qua Nhật để nói điều này với mọi người. Là khi nhận được giấy viết để nói lên cảm xúc của mình, lựa chọn Nhật để thay Ngư đọc lên điều này, vì Ngư muốn nhắn nhủ với Nhật thông điệp là đừng bao giờ ỷ lại vào tình yêu của người phụ nữ bên cạnh mình. Trong tình yêu của Nhật, cố gắng đừng để mất người phụ nữ của mình. Ngư chờ tin vui của Nhật và người đó. Bởi vì Ngư không giấu tên cho nên Ngư muốn bé Nhi hiểu một điều là chị thật sự muốn Nhật phải trân trọng em. Và chị không muốn sau này khi mà nghe tin về hai người thì sẽ là những cái tin không hay. Người thứ hai, đối với tớ, cậu là người tử tế nhất trong 4 bạn nam ở nhà chung. Ngay từ ngày đầu tiên, tớ đã nghĩ cậu là cặp đôi bí ẩn, nhưng vẫn muốn tiếp xúc và tìm hiểu về cậu. Tớ nghĩ chúng ta sẽ trở thành bạn tốt đấy. Đồng ý không? Nếu có, hãy chủ động nhắn tin nhé. Và cặp đôi bí ẩn đáng yêu, hãy hạnh phúc nhé. Mọi người nghĩ mình đang là cặp đôi bí ẩn thì không có cảm xúc, chỉ đợi cuối chương trình thì mọi người sẽ biết. Và mình đang rất là nể phục cái cặp đôi bí ẩn của chương trình này, khiến cho mọi người không nhìn thấy. Cái cuối cùng, gửi Nhật. Gửi bạn nam ít nói, ít thể hiện nhất ngôi nhà. Khi lúc đầu vào ngôi nhà chung mình không ấn tượng ai, nhưng khi tiếp xúc được vài câu chuyện thì mình cảm thấy Nhật là người, có thể sẽ là người tin tưởng. Nhật gây cho mình cảm giác an toàn khi nói chuyện, cảm giác muốn tiếp tục câu chuyện. Mình sợ cảm giác bị lặp lại khi quen một người trước, nên khi bước vào ngôi nhà chung, mình đã cố tỏ ra là không quan tâm, lạnh lùng với người giống người yêu cũ. Mình sẽ không quan tâm Nhật có phải là cặp đôi bí ẩn không, nhưng sau chương trình mình sẽ biết mình sẽ cố gắng trân trọng cảm xúc này, vì cơ hội sẽ không có lần hai. Cái lá thư cuối cùng là lá thư mình rất là tâm đắc nhất. Thì khi mà đọc được cái lá thư của My gửi cho mình thì mình biết chắc đây là lá thư của My. Và hồi nãy trong cái lúc mình đọc, mình có liếc nhẹ nhìn cái ánh mắt của My đang hơi hơi cười. Bạn là người trong 4 người bạn nữ mình không dám nói chuyện hay tiếp xúc nhiều. Gặp bạn mình rất rụt rè hẳn. Và cuộc hẹn với bạn cực kỳ hiếu hốn đủ thứ. Ăn uống kiểu hồi sinh viên, cực ngắn ngủi, nhưng mình lại có cảm giác ấm áp, dễ chịu. Mặc dù mình thích con gái vui vẻ, nói chuyện nhiều, mà bạn là người rụt rè ít nói. Không biết là mình có quyết định vội hay không, thì chỉ nói chuyện riêng rất ít mà viết lá thư này ám chỉ bạn. Thật sự ra lúc đầu mình ngồi mình viết thì mình muốn gửi cho bé Nhi, nhưng mà mình viết khi mà tới nửa chừng thì mình xin tờ giấy khác và mình viết về cảm xúc yêu của mình. Mình sẽ viết cảm xúc mình gửi cho My, mà mình biết chắc là My biết cái lá thư đó là mình viết gửi cho My. Cái lá thư mà mình nhận á, mình nói là của Bi, tại vì mình cũng không có chắc là của Bi hay là của Nhật. Tại hôm nay thì mình gặp hai người và ai cũng nói là mình ít tiếp xúc, mình sợ tiếp xúc với mình nhất. Thì mình tính nói là Nhật, nhưng mà cũng chưa chắc. Nhưng mà phần nghiêng về những cái câu nói mà vui vui như vậy á, thì là mình nghĩ là của Bi. Em là tôi thấy bạn thú vị vì bạn làm khác những gì tôi nghĩ. Khi hẹn hò và nói chuyện với bạn, tôi có cảm giác muốn nói nhiều hơn, khiến tôi để cảm xúc kích thích
kiếm chuyện, muốn giữ những hình ảnh giữa tôi và bạn. Và kết luận là dù như thế nào vẫn là bạn bè nhé, viết hoa. Hết rồi. Nhấn mạnh là bạn bè mới ghê chứ. cái lá thư này không có tâm. Đúng rồi. Cảm thấy mắc cười. Tại vì những cái lời mà mình viết ra mà để người khác đọc lên mà mọi người mình phải làm như là tôi đang lắng nghe là bức thư đó, còn bức thư của ai người ta, của ai người ta thì nó bị nực cười chút xíu. Nhưng mà Vi nghĩ là mọi người nữ rất là tinh ý, nữ sẽ biết cái lá thư đó là ai. Linh nghĩ là trong lá thư mà Linh nhận được thì đó là những chia sẻ của Đức viết cho Linh. Lá thư đầu tiên có nội dung là mong bé Nhi sẽ cảm thấy thật thoải mái và không còn bị stress nữa trong những ngày còn lại ở nhà chung. Em cứ đối diện với cảm xúc của mình và nhà chung luôn quan tâm em. Em cũng thấy ảnh quan tâm em, đúng chưa? Lúc nãy lá thư của em nếu mà đọc lên chắc mọi người cũng thấy rồi, em viết cho bé Nhi. Còn lá thư thứ hai là em cứ yên tâm nhé, thật sự trong ba người kia anh vẫn thấy không ai bằng em cả. Như người phụ nữ mà anh mong sẽ thay đổi và trưởng thành hơn, không còn sự nông nổi và suy nghĩ linh tinh nữa. Thật ra nhiều khi những điều mình thấy nó không phải như mình suy nghĩ. Anh thật sự rất xấu tính khi đói và mệt và không muốn ai làm mình mệt hơn. Anh nghĩ em sẽ hiểu. Chả biết cảm giác lúc đó như thế nào nữa. Mục đích của Đức khi gửi lá thư đó cho Nhi là mong rằng sau chương trình này Nhi sẽ có nhiều cái suy nghĩ chín chắn hơn, trưởng thành hơn. Em chỉ lo là khi mà đọc lên thì mọi người sẽ biết Nhi, em và Nhi là cặp đôi bây giờ, đúng không? Anh đi hỏi mình là người mà bạn không muốn gặp trong nhà chung ngày hôm nay mà mình đã trốn ở nhà là ai? Thì mình trả lời là anh Nhật, nhưng mà thật lòng là anh Đức. Khi mà nghe Nhi trả lời câu trả lời đó thì mình biết là Nhi đang nói không thật. Tại vì thật sự cái người mà Nhi không muốn về nhà chung lúc đó là mình. Trước ngày tham gia ngôi nhà chung, cặp đôi Nhi và Đức đã có những trải lòng cùng chương trình. Mình với Nhi quen nhau cũng được khoảng nửa năm rồi. Lần đầu tiên gặp cô nàng này thì mình thấy rất là kiểu tiểu thư mà mình không có ưa lắm. Nhưng mà sau thời gian tiếp xúc thì thấy cô nàng cũng có nhiều cái rất là dễ thương, dễ gần, chứ không phải như những cảm xúc ban đầu mình nhìn thấy. Rồi sau thời gian tìm hiểu rồi mình mới quyết định là tỏ tình. Mình là người tỏ tình trước. Cũng không biết nói như thế nào mà kiểu tự động đồng ý vậy. Nói giỡn, không phải. Không có những cái câu cơ bản như là em là bạn gái anh nha hay như thế nào. Mình thực sự hai bọn mình vẫn chưa có câu chính thức đó. Khi nào đến với chương trình này mình cũng mong mình sẽ nói lại một câu đó chính thức để mọi người công nhận. Ấn tượng đầu tiên của mình về Thomas á, thì không có gì là đặc biệt hết trơn. Tại vì ngay từ đầu là mình cũng từ lúc đi tập gym cho tới lúc mà đăng ký tập ở cái phía thì mình không có ấn tượng tốt về PT. Tại vì thật sự thì PT thường có những cái giống như là suy nghĩ về chạy doanh số rồi này kia thì mình không có thích. Cho nên ban đầu thì cũng không có để ý gì tới Thomas hết, cho tới lúc mà trong quá trình tập luyện cùng với nhau thì Thomas cũng nhiều lần giúp đỡ mình, thì từ đó em có cảm tình. Thì lần đó thì Thomas rủ mình đi xem phim. Cái lần tiếp theo đi ăn uống với nhau thì Thomas mới ngỏ lời nói là muốn em làm bạn gái của anh, nhưng mà mình lại nói là mình chưa sẵn sàng, bởi vì mới vừa chia tay mối tình cũ cũng chưa được bao lâu. Nhưng mà Thomas lại nói là anh xem em là bạn gái của anh từ lâu rồi. Cho nên mình cũng chỉ biết im lặng thôi. Và từ đó tới bây giờ thì tình cảm cũng tiến triển
cũng khá là sâu sắc rồi. Thông qua chương trình này thì mình cũng muốn có một cái thử thách gì đó cho Thomas, cũng như chuyện tình giữa mình và Thomas, để có thể nếu như mà thành công sau cái chương trình này thì sẽ sâu sắc hơn. Hy vọng sau chương trình này thì hai đứa mình sẽ hiểu nhau nhiều hơn, rồi sẽ có những cái bước đi xa hơn. Họ đã tham gia với tâm thế đón chờ mọi thử thách. Một cặp đôi mà vào để tìm lại cảm giác của họ thì họ lại khác. Thì em với anh Son là vào để tìm lại cảm giác yêu nhau. Mọi chuyện diễn ra mình thấy chả có gì phải nghi kỵ lẫn nhau, hay chả có gì phải quan tâm cả. Thì không biết là cái mùa 3 thì mục đích của cặp đôi vào thì như thế nào, thì tùy cặp đôi đó sự như thế nào. Khi mà nghe lời khuyên của cặp đôi bí ẩn mùa trước thì mình thấy thực sự khi mà mình và Nhi bước vào đây, cái điều đầu tiên hai đứa mình mong muốn là muốn thử thách về bản thân, và đặc biệt trong hai đứa là thực sự mình là một người mà muốn thử thách nhiều hơn. Tại vì trong cái thời gian quen nhau trước thì thực sự mình có một vài điều có lỗi, nên là thực sự khi mà mình muốn tiếp tục với Nhi, mình đã quyết định vào đây để mình chín chắn lại cái con người của mình. Đó là điều duy nhất thôi. Còn thực sự về Nhi thì mình hoàn toàn yên tâm. Nhưng rồi đã có lúc cả hai lỗi nhịp. Nhi ở nhà ăn cơm với lại Nhật nha, anh đi công việc. Kỳ vậy? Hả? Sao nấu nướng xong không ăn rồi cái đi rồi? Em ăn đi, cơm anh nấu ngon lắm á. Anh đi đâu? Anh đi chơi. Anh đi chơi game hả? Anh đi hầm hả? Ủa Nhật đâu ta? Cho em đi nữa. Sao bỏ em nhà vợ? Có Nhật mà. Dạ. Mình đi đâu? Cho em đi nữa, sao tự nhiên lẳng lặng đi rồi? Cho em đi nữa. Có Nhật ở nhà với em đó. Bye bye, anh trễ rồi. Lúc mà mình đi ăn với Ngư thì Nhi có hỏi thì mình trả lời, tại vì mình rất là sợ cô bé nói là tại sao lại bỏ em ở nhà một mình, mà cô bé cũng còn nhỏ tuổi, không có suy nghĩ được những cái vấn đề kiểu chững chạc hơn tí, nên là mình phải nói hơi nói dối đi một tí là mình đi công việc. Không phải là mình giấu Nhi vì việc mình đi gặp Ngư, mình chỉ lo lắng là cô bé này suy nghĩ nhiều về cái vấn đề đó thôi, chứ thực sự mình đi gặp Ngư chả có vấn đề gì. Bạn bè gặp gỡ ăn uống là chuyện là bình thường. Thật ra thì trong mấy ngày vừa qua thì em có cảm giác là em nhớ anh Đức rất là nhiều. Em có cảm giác rất là bất an khi mà biết anh Đức đi hẹn hò với Song Ngư. Là em có cảm giác rất là bất an rồi. Và buổi tối rồi em có gọi điện cho anh Đức, em hỏi là sau ngày hôm qua anh đi hẹn hò với Song Ngư như thế nào, ở đâu, và cuộc trò chuyện nó như thế nào. Anh mới nói là thì cũng đi quán trà sữa rồi nói chuyện với nhau thôi. Xong rồi hôm nay nghe chị Song Ngư nói là đi chung với anh Đức có cảm giác là thoải mái, và chị Song Ngư cũng đã sẵn sàng để mở lòng cho một mối quan hệ mới. Thì mình cũng cảm thấy giống như là mối quan hệ của mình đang bị đe dọa. Và những cơn sóng ngầm đã nổi lên. Hello em. Trưa hôm nay mình quyết định là hẹn gặp riêng anh Đức và không có báo cho chương trình biết. Nhưng mà cuộc gặp chỉ diễn ra vỏn vẹn trong vòng vài phút thôi. Thì anh Đức có nói cho mình biết là trưa nay anh Đức sẽ đi ăn với chị Phong Linh từ 12 giờ rưỡi. Rồi sau đó 3 giờ anh Đức lại trở về công ty để làm việc tiếp. Thì mình có hẹn anh Đức, mình ngồi đợi anh Đức. Thì gần sát giờ anh Đức mới quay trở về, có nghĩa là 3 giờ kém 10. Trong cái thời gian ở nhà chung thì mình và Nhi không có cái thời gian
gặp mặt riêng mà chương trình không biết cả. Mình đang trò chuyện với anh Đức và cứ cố níu giữ anh Đức lại để cuộc trò chuyện nó được kéo dài lâu hơn. Nhưng mà anh Đức cứ nói là anh trễ làm rồi, cứ trễ làm rồi. Rồi mình nói là vậy tại sao anh không lo tranh thủ ăn nhanh với chị Phong Linh rồi anh về với em, nửa tiếng thôi cũng được nữa. Bạn anh làm cái gì với chị Phong Linh đến 3 giờ mới về gặp em. Em ăn hơi lâu, anh thông cảm đợi nữa. Không sao, em cứ ăn đi. Rồi anh lại nói với em là anh phải đi làm. Vì anh gặp em để làm cái gì? Mình tức giận, mình mới nói là thôi anh đi làm đi. Vậy là anh Đức cũng quay lưng bỏ đi luôn. Có nghĩa là anh Đức không hiểu được ý của mình muốn gì. Hoặc là anh Đức hiểu nhưng vẫn cố tình làm như vậy. Mình nghĩ là cái xác suất mà anh Đức hiểu nhưng cố tình làm như vậy nhiều hơn, bởi vì mình đang có cảm giác là anh Đức đang thay lòng. Khi lòng đã dậy sóng, người con gái không thể nào ngồi yên. Nhi đã nhắn tin cho Đức mong một lần giải bày tất cả. Anh muốn trốn em đến bao giờ? Trưa nay cũng vậy, bây giờ cũng vậy. Anh có biết em nhớ anh đến nỗi không có tinh thần làm gì cả. Anh có biết không? Xuống nhà nói chuyện đi, em đợi, đừng né tránh nữa. Giờ trong đầu anh còn suy nghĩ được gì ngoài chuyện anh đang mệt không? Được, nói tiếp. Em cũng từng có khoảng thời gian giống vậy nè. Em nói với người ta là em mệt, em bệnh, em không muốn nói chuyện gì hết. Mà thật lòng á là trong lòng của em bắt đầu chán người ta rồi. Em đừng có dài dòng nữa, nói lẹ đi. Em nói vào thẳng chủ đề rồi đó, anh còn chưa hiểu hả? Anh đang chán em đúng không? Không, anh không có chán em mà tự em làm cho anh chán em. Làm những cái hành động thiếu suy nghĩ. Anh nói em làm những hành động thiếu suy nghĩ gì, có bao giờ anh suy nghĩ cho em chưa? Em nói là cho em với anh thử thách, nhưng mà em vẫn sợ anh sẽ thay đổi. Tất nhiên là em sợ mất anh rồi. Tại vì cái này đâu phải lần đầu tiên đâu. Mấy ngày vừa rồi anh thấy em có nói chuyện được nhiều với anh không? Còn hôm nay em nói em muốn gặp anh. Anh hẹn hò xong với Phong Linh. Anh tới anh nhìn em một cái, anh để cho em nhìn anh một cái rồi anh đi làm. Em biết là anh thừa biết em muốn cái gì. Vì sao anh không làm được cho em? Nếu nhìn anh thôi trong nhà chung gặp mặt em nhìn vẫn được mà. Cái mà em muốn là nói chuyện với anh. Em không phải diễn viên mà em diễn đâu. Em chưa bao giờ biết diễn. Thôi đi về. Ngày hôm nay mình khá là mệt. Mà Nhi thì muốn gặp riêng, nói chuyện riêng với mình, với cái lý do là Nhi cảm thấy bất an vì mình có thể thay đổi lung lay vì những cô nàng còn lại. Mình đã nói rõ với Nhi là mình hoàn toàn không có vấn đề gì để thay đổi hết. Nhưng mà Nhi cứ khăng khăng là phải đòi gặp mặt. Đã xác định vào đây thử thách nhau thì mình không nên có những cái cuộc gặp như vậy. Mình chưa chia sẻ hết
mình chưa nói hết cái câu chuyện của mình thì anh Đức đã quay đầu trở về rồi. Bởi vì trong lòng anh Đức cái thời điểm đó là anh đang mang nặng trong lòng cái tư tưởng là máy quay đang theo và mình đang diễn. Cho nên anh Đức nghĩ là những cái lời nói đó là do mình suy nghĩ ra. Trong cái lúc nói chuyện thì mình chủ động bỏ về. Vì mình rất là giận mà mình không thể nào mà mình bộc lộ cái cảm xúc đó ra được. Tại vì mình và Nhi cũng đang giấu cái thân phận. Với lại chắc Nhi cũng sẽ hiểu mình. Trong hoàn cảnh như thế này, sóng lòng không thể lặng được. Nhi và Đức đã nhắn tin liên tục cho nhau trong hơn nửa tiếng đồng hồ. Những lời cần nói đã nói hết. Những lời không nên nói cũng đã lỡ nói ra rồi. Mình cũng đã có những lời khá là nặng với anh Đức. Mình nói anh Đức là em cảm thấy mệt mỏi khi nói chuyện với lại một cục thịt mà không có não. Và điều đó làm cho anh Đức trở nên tức giận. Và anh Đức cũng đã nặng lời lại với mình. Cho dù mình có thương cách mấy thì sau những cái lời nói đó mình cũng đã từng có ý định sẽ tha thứ, bởi vì còn thương mà. Nhưng mà một khi mà nhớ lại những cái lời nói đó, một khi mà nhớ lại những cái lời nói đau lòng đó thì mình không cho phép bản thân phải tha thứ nữa. Bởi vì bản chất con người là như vậy thì không thể nào thay đổi được. Nếu như mà mình cứ tiếp tục tha thứ, đồng nghĩa với việc cho phép người đó sau này trong tương lai sẽ còn nặng lời hơn với mình. Và mình nghĩ là mình không xứng đáng phải gánh chịu những cái lời nói đó. Trước khi vào đây mình và Nhi cũng đã xác định là khi mà vào đây để thử thách tình cảm của hai đứa thì mình sẽ chia đều cơ hội cho tất cả 4 người. Thì mình đã gặp gỡ được 3 người rồi, còn chắc chắn mình cũng sẽ dành cái thời gian để hẹn hò với Nhi. Với tư cách là một người không hề quen biết, mình muốn có lại cảm giác lúc ban đầu. Nhi hẹn gặp đó là gặp nói chuyện riêng về tình cảm mà Nhi đang cảm thấy, chứ không phải là một cuộc hẹn như là hai người mới bắt đầu hẹn hò với nhau. Thì có thể thì mình sẽ đợi đến khi nào Nhi bình ổn thôi, thời gian còn rất là ít. Đó là sự quyết định của Nhi thôi. Còn một người nữa. Em biết anh không phải là người giàu ngôn ngữ, nên có thể đôi khi không thể bộc lộ những điều làm em hài lòng. Nhưng em hiểu rõ anh là một người giàu tình cảm. Mong anh sẽ trưởng thành, chín chắn hơn nữa. Và điều quan trọng là phải biết trân trọng những gì anh đang có. Phải biết rộng lượng hơn, quan tâm đến cảm xúc của người khác nhiều hơn. Hạ cái tôi xuống để cho người đó hiểu người đó quan trọng như thế nào. Vì dù sao anh cũng là phái mạnh. Em cảm ơn anh thời gian vừa rồi đã dành tình cảm cho em. Tới thời điểm hiện tại thì mình đã có quyết định là dừng lại. Chuyện mình và Nhi chia tay có thể là chuyện sắp tới. Mình nghĩ như vậy. Mình đã cương quyết đưa ra quyết định là sau khi chấm dứt chương trình này thì mình và anh Đức cũng chấm dứt luôn. Sinh ra là thân phận của một người con gái thì đã thiệt thòi hơn phái mạnh rất là nhiều rồi. Cho nên tại sao là một phái mạnh thì mình không thể nào mà che chở cho người phụ nữ của mình. Anh có thể cương, anh có thể chấp nhất với nhiều người đàn ông khác, nhưng mà với người con gái của mình thì anh không nên như vậy. Anh không nên nóng giận và nói ra những lời mà khiến cho người con gái của mình đau lòng. Người phụ nữ mà mình yêu rơi nước mắt thì không cần biết việc đó là như thế nào, nhưng mà chắc chắn mình là người sai. Nói như vậy nhưng mà không có nghĩa là em sẽ tha thứ cho anh. Bởi vì những gì đã nói ra rồi là không thể rút lại được. Sau đêm nay có mối tình nảy nở và cũng có mối tình lung lay. Khoa hướng chú ý về Linh,
Nhật và My đã dành tình cảm cho nhau, chỉ chờ đến lúc thổ lộ. Phát đã dừng tình cảm với Nhi nhưng vẫn quan tâm chăm sóc Nhi. Cặp đôi Nhi Đức có nguy cơ tan vỡ. Liệu họ có vượt qua được những sóng gió sắp tới? Mời các bạn đón xem tập tiếp theo của Ngôi Nhà Chung vào lúc 22h45 tối thứ Ba tuần sau. Hôm nay mình đi chơi chung đi chứ giờ hai người đi rồi lát em ở nhà làm gì? Kiếm cái quán nào có thể nói được nhiều nha. Có người mà bằng tuổi không có đủ lớn á, thì My thấy như thế nào? Gọn gàng sạch sẽ trong tất cả mọi thứ luôn. Trong tình cảm cũng có thể gọn gàng sạch sẽ. Tại đó giờ em chưa nấu được cho anh bữa nào á. Là lần đầu tiên cũng như là lần cuối cùng luôn á.